chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh của Trưởng Nguyễn. Tiếp tục hành trình khám phá Quảng Bình quê ta ơi. Trong video lần này, Trưởng xin mời các bạn sẽ ghé qua tham quan danh thắng Động Thiên Đường. Được mệnh danh là Hoàng cung trong lòng đất, Động Thiên Đường thuộc huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, là một trong những kỳ quan tráng lệ và huyền ảo bậc nhất trên thế giới. Hiện tại, Động Thiên Đường Quảng Bình đang nắm giữ nhiều kỷ lục gồm: động khô dài nhất châu Á, hang động có hệ thống thạch nhũ và măng đá độc đáo và tráng lệ nhất châu Á, động có cầu gỗ dài nhất châu Á. Nơi được gọi là Hoàng cung trong lòng đất này không chỉ thu hút khách du lịch đến tham quan, chiêm ngưỡng vẻ đẹp có 102, Động Thiên Đường còn vinh dự được chọn trong phần thi Hoa hậu Hòa bình thế giới tại Quảng Bình. Từ đó, hình ảnh hang động được truyền tải rộng khắp nơi trên thế giới. Nhờ vậy đã góp phần quảng bá du lịch tỉnh Quảng Bình nói riêng và du lịch Việt Nam nói chung. Đến với Động Thiên Đường, chúng ta đầu tiên phải đi qua trạm soát vé. Qua cổng này, nếu khỏe chân và muốn trải nghiệm đi bộ thì chúng ta sẽ có một đường đi bộ cho tới cửa động. Và nếu như có người già, trẻ nhỏ thì nên xe điện các bạn nhé. Quãng đường chỉ dài 1 km với tầm 15 phút di chuyển mà thôi. Đường đi được lót bê tông rất phẳng và sạch, hai bên cây cối tùm và mát rượi, có thể vừa đi vừa ngắm cảnh, chụp ảnh tùy thích. Động Thiên Đường nằm ở km số 16, cách rìa Tây đường Hồ Chí Minh gần 4 km, nằm trong lòng một quần thể núi đá vôi ở độ cao 191 m, bao quanh là cánh rừng nguyên sinh và hoang sơ thuộc vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng. Đó là một địa danh quen thuộc trong các hành trình tour đến với Quảng Bình. Năm 2005, một nhóm nghiên cứu đã phát hiện ra các động ở khu vực lõi núi đá vôi nằm ở độ cao 191 m so với mực nước. Cũng từ đây, năm 2010, Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh đã tiến hành khám nghiệm hang động này. Sau khi tìm hiểu, họ chính thức công bố đây là hang động mang vẻ đẹp tuyệt vời với nhiều núi đá bên trong và đặt tên cho nó là Động Thiên Đường. Nhận thấy những giá trị của hang, ngày 3 tháng 9 năm 2010, tỉnh Quảng Bình đã chính thức mở cửa đón khách du lịch dưới sự đầu tư của tập đoàn Trường Thịnh với hệ thống đường kết nối vào cửa động, bậc thang và hệ thống đường bên trong hang dài tới 1 km. Và xin mời những thành viên xuất sắc đầu tiên, chúng ta sẽ cùng nhau di chuyển lên tham quan ạ. Dạ không, giờ mình đi rồi đó, lắp hình chứ không phải là mấy mẹ bị lắp hình. Ủa chị Kiên gọi rồi chị đâu? Dạ vâng, và xin mời nhà mình sẽ lên trên đây và có hai đường. Một là đường bên tay phải sẽ là đường lên, và đường lên đấy là sẽ dốc thoải. Còn nếu mà đi thẳng sẽ là đường dốc cao để mình đi xuống cả nhà nha. Rồi. Dạ, mình sẽ đi đường dốc ạ, dốc thoải ạ. Đi đường thẳng này sẽ là đường rất cao và đường này sẽ là đường xuống cả nhà nha. Để anh chị nhà mình đảm bảo sức khỏe và tham quan thì mình sẽ rẽ đường bên tay phải. Đi bộ khoảng 500 m cả nhà nhá. Xin mời ạ. Đi bên tay phải luôn ạ. Đi đây. Em dẫn lên trước đi, chị đợi chút tăng luôn. Chị ở Bình Định chị leo 660 cán Phật Tân đất rồi đó. Thực ra là để mình đi bộ tốt thì mình cứ hít thở đều đặn. Hít vào bằng mũi, thở ra bằng miệng. Đi đều đặn là tới rồi. 1. Cũng được quá. Rồi bỏ đi. Từ chân núi, du khách đi bộ khoảng chừng 570 m hoặc vượt qua 524 bậc thang để lên tới cửa động. Nhiệt độ trong động khoảng chừng 18 độ C, nên ngay khi đến cửa, du khách sẽ không còn thấy mệt mỏi. Nhưng trước khi chúng ta vào bên trong động này, quý vị chúng ta hãy lưu ý, hãy dừng chân ở tại tròi ở phía ngoài và hãy cùng nghe thuyết minh viên tại điểm tại đây chia sẻ về những thông tin bên trong khu vực Động Thiên Đường này các bạn nhé. Quý khách đến tham quan điểm du lịch sinh thái Động Thiên Đường. Hành trình vừa rồi của đoàn chúng ta vừa vượt qua khoảng 570 m, đi bộ dưới những tán rừng nguyên sinh. Hiện tại đoàn chúng ta đang dừng chân ở đây là trước cửa Động Thiên Đường. Nơi đây có độ cao khoảng 360 m so với mực nước biển, cách trung tâm thành phố Đồng Hới khoảng 60 km về phía tây bắc và cách rìa nhánh tây đường Hoàng Hồ Chí Minh 3,5 km. Động Thiên Đường nằm ẩn mình sâu trong lòng di sản thiên nhiên thế giới, vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, thuộc địa hình các đất cổ và có niên đại hình thành cách ngày nay khoảng 350 đến 400 triệu năm. Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng tồn tại một hệ động thực vật vô cùng phong phú và đa dạng, trong đó có nhiều loài được ghi vào sách đỏ Việt Nam cũng như sách đỏ thế giới. Năm 2003, vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới dựa trên tiêu chí địa chất địa mạo. Động Thiên Đường đoàn chúng ta tham quan ngày hôm nay được tình cờ phát hiện vào đầu năm 2005 do thông tin của một người dân địa phương ở khu vực Phong Nha, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Một lần vào rừng ốc hồ, khách đã tình cờ phát hiện ra đồng thiên đường. Cùng năm đó, Hiệp hội nghiên cứu hang động Hoàng gia Anh do Howard Lindbergh làm trưởng đoàn bắt đầu khảo sát hang động này và cho biết tổng chiều dài của hang thiên đường này lên tới 34,4 km, chiều rộng dao động từ khoảng 30 đến 100 m, có những điểm rộng đến 150 m. Chiều cao trung bình ở đây khoảng 60 m. Hiện tại thì đây được đánh giá là hang khô dài nhất châu Á. Để tiện cho việc tham quan ở trong đồng, bây giờ mời đoàn chúng ta nhìn lên sơ đồ này. Đây là sơ đồ mặt cắt ngang tuyến tham quan đồng thiên đường, và theo như trên sơ đồ, vị trí đoàn mình đang dừng chân ở đây là trước cửa đồng. Cửa đồng thiên đường này có diện tích nhỏ, hẹp khoảng 4,2 m², nhưng đằng sau lại mở ra những khoảng không gian vô cùng rộng lớn. Mình sẽ vào đồng và di chuyển men theo hệ thống cầu thang cổ trải dài xuyên suốt phía trong lòng đồng với chiều dài là 1 km. Đến điểm dừng chân cuối cùng thì đoàn chúng ta lại quay ngược trở ra theo lối cũ và đi ra ngoài, kết thúc hành trình tham quan đồng thiên đường. Dọc trên hệ thống cầu thang gỗ, những nghệ nhân của tập đoàn Trường Thịnh có bố trí nhiều chiếu nghỉ để mà mình có thể dừng chân nghỉ ngơi cho hình lưu niệm. Thời gian tham quan ở trong này khoảng 1 giờ đồng hồ. Còn ở trên đây là sơ đồ tổng thể của hệ thống hang thiên đường với tổng chiều dài 31,4 km. Hôm nay đoàn chúng ta có dịp tham quan 1 km đầu tiên. Theo sơ đồ mình sẽ xuất phát từ vị trí này và kết thúc ở đây. Có một điều khá đặc biệt về hệ thống hang thiên đường này là bắt đầu từ km số 7 đến km số 26. Tại đó xuất hiện một số giếng trời thông từ trên đỉnh núi xuống đô xi vào, làm điều hòa không khí trong lòng đồng. Chính vì thế càng sâu vào bên trong là càng thoáng và dễ thở. Nên nhiệt độ trong đồng luôn dao động từ khoảng 18 đến 22 độ C. Mùa hè rất mát mẻ nhưng vào mùa đông thì nó ấm hơn ở bên ngoài một chút. Thưa quý khách, nhằm đa dạng hóa các loại hình du lịch và đáp ứng nhu cầu của du khách trong và ngoài nước, hiện tại khu du lịch sinh thái Đồng Thiên Đường đã khai thác thêm một tour mới. Tour du lịch có tên gọi khám phá trải nghiệm, chiều dài tham quan là 7 km. Để quý khách có nhu cầu vui lòng đăng ký trước ít nhất một ngày. Mặc dù Đồng Thiên Đường mới phát hiện vào đầu năm 2005 thôi, nhưng những người dân ở đây họ luôn tâm niệm rằng hệ thống hang động luôn chứa đựng những sức mạnh siêu nhiên thần bí. Sau một vài phút nghỉ ngơi, xin mời đoàn chúng ta rẽ lên đền thờ thần Đồng Tháp Hương, chiêm bái chư vị thần linh. Và mong cho đoàn mình có một cuộc hành trình chu toàn và may mắn. Đến đây cho phép hướng dẫn viên của Đồng Thiên Đường xin kính chúc quý đoàn có một chuyến tham quan vui vẻ. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Động Thiên Đường có chiều dài 31,4 km, chiều rộng dao động từ 30 cho tới 100 m, nơi rộng nhất lên tới là 150 m, chiều cao từ đáy động lên tới chân động khoảng 60 cho đến 80 m. Được Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh đánh giá là một trong những hang động khô dài nhất châu Á, là một trong những hang động kỳ vĩ nhất mà đoàn đã từng khảo sát nhiều hang động trên thế giới. Động Thiên Đường có kiến trúc kỳ vĩ, tráng lệ và huyền ảo, khiến người khám phá hang động liên tưởng về một thiên cung nơi trần thế. Vì vậy nên được đặt tên là Động Thiên Đường, là điểm đến không thể bỏ qua trong mọi chuyến du lịch đến với Quảng Bình của du khách trong nước và nước ngoài. Để biết nên đi du lịch Động Thiên Đường khi nào thì cũng cần cân nhắc về yếu tố thời tiết. Nếu may mắn gặp đúng trời đẹp thì chắc chắn chuyến đi của bạn sẽ rất thuận lợi. Chụp hình cũng sẽ đẹp hơn rất nhiều các bạn nha. Khí hậu ở Động Thiên Đường chịu ảnh hưởng bởi khí hậu của Quảng Bình, là kiểu chuyển giao thời tiết giữa miền Bắc và miền Nam. Mỗi năm chia làm hai mùa, đó là mùa khô và mùa mưa. Về mùa mưa rơi vào tầm tháng 9 cho tới tháng 3 của năm sau. Đặc biệt là khoảng thời gian mưa nhiều nhất sẽ là từ tháng 9 cho tới tháng 11. Về mùa khô rơi vào các thời điểm từ tháng 4 cho đến tháng 8. Trong đó các tháng 6, 7, 8 được xem là những tháng có nền nhiệt độ cao nhất, trời nắng nóng và có thể làm cho chuyến đi chúng ta nó có là hơi nước ở bên trong động đấy ạ. Về thời điểm du lịch tuyệt vời nhất mình để sẽ đi nhìn thấy nó hơi mù mù tí, thực ra là hơi nước bên trong động. Tháng 4 cho đến tháng 5. Đây là thời điểm chuyển giao giữa mùa mưa và mùa nắng. Trời không mưa cũng không quá nắng. Còn nếu các bạn muốn kết hợp đi tham quan động Phong Nha, hãy đi vào tháng 6, tháng 7, rất thích hợp để chìm đắm vào trong làn nước mát. Theo kinh nghiệm du lịch của Động Thiên Đường, không đi đến đây vào các tháng 10, 11 bởi vì các tháng này hay có mưa và bão. Không chỉ dừng lại ở cảm xúc ngạc nhiên, bất ngờ mà du khách còn hết sức sừng sốt và lặng người trước vẻ đẹp quyến rũ có 102 của hang động này. Cửa động nhỏ chỉ vừa đủ một người xuống, nằm dưới nền đá cao hơn 100 m trông rất ngoạn mục. Để đảm bảo hiện trạng của nền hang, Ban quản lý đã làm một con đường là cây cầu gỗ rộng 3,5 m, dài hơn 1 cây số để phục vụ khách du lịch tham quan. Con đường này hiện đang giữ kỷ lục quốc gia là con đường gỗ dài nhất. Vẻ đẹp huyền ảo tráng lệ của hang động được hé lộ khi có những ánh đèn rọi chiếu vào muôn vàn thạch nhũ kỳ ảo. Cửa vào nhỏ hẹp nhưng bên trong hang động có bề rộng hơn 200 m. Chân động cao vút rộng thênh thang, du khách có thể tha hồ ngắm nhìn cảnh sắc ở nơi đây.
Bước vào bên trong động, mọi người sẽ được thỏa sức trí tưởng tượng trước muôn vàn thạch nhũ có nhiều hình dù khác nhau mà người khai phá đã dùng ngôn từ mỹ miều để đặt tên. Nào là cung thạch Hoa Viên với những khối thạch nhũ như tượng Đức Mẹ Đồng Trinh tay bế hài đồng, nào là cung Giao Trì nơi Ngọc Hoàng bàn việc nước với các cận thần. Xung quanh là các tượng kỳ lân, chim phượng hoàng. Đặc biệt trong động có những hình ảnh tiêu biểu cho văn hóa các vùng miền. Ở sâu bên trong động có nhiều thớ đá thoải ra thành bậc thang rất uyển chuyển, dài hun hút, phân bậc như ruộng bậc thang. Ở giữa động có những ô biểu trưng cho văn minh của lúa nước. Nhiều cột thạch nhũ hình tháp Champa điểm rất đẹp. Độc đáo đó là cung Quảng Hàm, nơi các khối thạch nhũ như rủ xuống trông như bức rèm the của tiên nữ, hay cung Quần Tiên hội tụ với cả quân thể tượng Phật A Di Đà. Ấn tượng nhất là tháp Liên Hoa với hình thù đặc sắc mà dưới mắt mọi người ở mỗi góc nhìn đều mang những hình thù khác nhau. Đây là khối thạch nhũ có hình vô cùng hiếm thấy và lạ mắt. Thật ra đó là khối thạch nhũ được hình thành từ những giọt nước bắn tung tóe không theo quy luật nào, đã tạo nên vẻ đẹp huyền bí cho động Thiên Đường. Càng đi càng thấy tạo hóa sau mấy trăm triệu năm đã mệt mài chạm khắc để cho ngày hôm nay cho ra những hình thù kỳ ảo đến vậy. Ngoài ra các hình nhũ đá gợi liên tưởng tới các hình ảnh nhà rông đoàn kết của đồng bào Tây Nguyên. So với động Phong Nha thì thạch nhũ động Thiên Đường có nhiều hình thù hơn, thỉnh thoảng lại bắt gặp một triền nhũ đá dốc như mới vừa hình thành, còn ẩm ướt hơi nước. Có đám khi dọi đèn vào sẽ ánh lên như kim tuyến, nhấp nháy như muôn vàn vì sao đêm. Phần lớn nền động là đất dẻo, rộng và khá bằng phẳng nên nhiều người nói rằng nếu như biến động này thành một hội trường để họp sẽ rất tuyệt vời và không cần đến máy lạnh vì nhiệt độ trong hang luôn ở mức 20 tới 21 độ C mà thôi. Chỉ ngồi phía trước động thôi cũng đã cảm nhận được từng hơi nước mát từ động thổi lên phả vào da thịt trong cái nắng 36-37 độ C ở ngoài trời. Sau khi đi hết 1 km cầu thang gỗ, du khách có thể đi bộ thêm 6 km nữa để tiếp tục khám phá những thạch nhũ măng đá với muôn hình vạn trạng trong động Thiên Đường. Và điểm cuối cùng là giếng trời với cột ánh sáng cao chiếu rọi vào bên trong động. Tuy nhiên, hành trình 6 km này sẽ chỉ phù hợp với những du khách ưa mạo hiểm, có kinh nghiệm khám phá hang động và có sức khỏe tốt mà thôi các bạn nhé. Một vài lưu ý thêm cho chuyến du lịch tham quan động Thiên Đường trọn vẹn trong thời tiết Quảng Bình mùa hè khá là nắng nóng. Mặc dù bên trong động nhiệt độ thấp và khá dễ chịu, nhưng bạn cũng nên mang theo áo khoác, mũ, kính râm và bôi kem chống nắng nha. Với những bạn đi phượt bằng xe máy, hãy chú ý khu vực đường Hồ Chí Minh và các điểm tham quan ở phía Tây. Kiểm tra xe cẩn thận, đổ đầy bình xăng và tìm hiểu trước đường đi bởi vì có một đoạn vào động khá là vắng. Những bậc thang dẫn lối vào động Thiên Đường rất dốc và khá nguy hiểm cho mùa mưa. Hãy cẩn thận nếu như có trẻ nhỏ đi cùng, hãy chú ý quan sát và dìu tay bé. Khi tham quan động Thiên Đường hay bất cứ điểm nào cũng vậy, hãy nhớ vệ sinh chung, tránh làm mất mỹ quan khu du lịch. Hành trình thám hiểm độ sâu lòng hang không phải dễ, bạn nên cân nhắc có nên tham gia hay không, bởi vì số tiền bỏ ra không ít mà có khi bỏ cuộc giữa chừng thì không được hoàn tiền các bạn nhé. Hãy chuẩn bị cho mình một đôi giày thể thao, giày dép đế bệt, có độ ma sát rất tốt để leo dốc và thuận tiện cho việc đi bộ nhiều các bạn nhé. Và mình là thành viên chốt cuối đoàn mà, thế nên là bây giờ thì ngồi đây đợi xe điện vào đón mình đi ra thôi anh em. Và khi đã xuống đến nơi rồi thì cổng ra thôi. Buổi trưa ngày hôm nay có vẻ là cũng khá là vắng khách. Ở phía trước mình có một đoàn khách lẻ, khoảng chục khách. Rồi, bây giờ thì ra ăn trưa các bạn nha. Có thể nói động Thiên Đường là một trong những địa điểm du lịch độc đáo và hấp dẫn không thể nào bỏ qua trong hành trình ghé thăm giải đất miền Trung Quảng Bình. Hy vọng với những kinh nghiệm du lịch động Thiên Đường mà mình vừa chia sẻ sẽ giúp ích ít nhiều cho bạn trong chuyến tham quan sẽ thuận lợi và trọn vẹn hơn. Bạn đã từng đến với Quảng Bình và tham quan vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng hay chưa? Nếu rồi, bạn thích tới địa điểm tham quan nào nhất nhỉ? Hãy để lại ý kiến của mình ngay dưới phần comment các bạn nhé. Hy vọng rằng video này đã đem lại cho bạn những trải nghiệm tuyệt vời về một trong những hang động đẹp nhất của Đông Nam Á. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy để lại cho mình một like, một subscribe. Đó là nguồn động lực to lớn để mình thực hiện những video tiếp theo đấy nhá. Và đừng quên nhấn chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong hành trình cùng đi cùng cảm nhận với Chủ Nguyễn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Và đừng quên ủng hộ cho mình bằng cách hãy nhấn like ở ngay dưới video này và cùng nhau chia sẻ những cảm nhận, những trải nghiệm khi chúng ta đến với Quảng Bình các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn. Bye bye.